Hello các bạn, mình tên là Phan Thủy Nư, mình sinh năm 20, mình 6 tuổi. Các bạn cũng biết mình học học tiếng Anh gì không? Mình sẽ học là con hươu ca cổ là tiếng Anh là giraffe, con cá sấu là alligator, rồi nếu là con hàm mã là hippopotamus, nếu con rắn là snake, rồi con chuột túi là con Thiên Kiều Riêu. Là giờ mình sẽ nói các loại nha. Bây giờ cái sàn nhà là Flo, em biết. Nó bò bò là Rô. Nếu bạn biết không? Biết hả? Ok. Thì các bạn cũng biết tuổi mình chưa? Biết hả? Rồi xong. À,